lệ bao xa, có ai đi trên bát lệ bao xa, ai đi chiêm bái phải qua ngôi đền Châu. Ai lên tới Lạng Sơn nhớ lại ngôi đền thờ Châu bé, nơi nào cứ hỏi ta bắt lệ mà vào. Hỏi gái bắt lệ đi vào ngôi đền Châu bé, thấp mi cao tầng tầng, ngàn cỏ hoa nghiêng mình vẫy lá, bầy chim muông bách thú quỳ tâu, con chim ngoành xíu rít bên lầu. Chim oanh xíu rít bên lầu, phượng hoàng tung cánh nó lại về Châu Đông Tiên. Vườn du con trên non dầu dĩ, suối gầy đàn chim lại mê véo von, một trời gió mát trăng trong. Đàn thông reo rắt bên ni gành suối reo, con đường uốn lượn quanh đèo dốc núi, lối hiểm nghèo đất sỏi đá ong, một vùng sơn thủy thông sông. Ai đi bái yết cửa rừng thất khê, trăm thứ quả hái về Châu dân mẫu, Châu hái rau bi củ đậu măng tươi, cơm mì làm rau sáng củ mài. Săn đôi rượu tâm, bản chi âm đông đào tây liệu, áo xanh trầm kiểu điệu, vào ra gót tiền quầy lặng hái trà. Chân đi hải sáo non tu lờ quái thao, Châu hé miệng cười trăm mi hoa đua nở, hát tiếng mường tiếng thổ tiếng kinh, đàn thông dạo khúc thanh bình.
phách trúc tính tình họa ca, khi dạo cánh báo hai thác cai đền Đông Cuông Đức Đại tối anh linh trời tuyên quang cảnh trí hữu tình. Thank you.
thiên pháp tấu thành phật thiên kinh trung nguyên kinh phổ thánh thiên bài thiên sơn trang cũng cống đàn thành nhân tích thương sám tẩy căn thiên xuất thu trình đồng thiên căn khất cầu bản mệnh bình an có vong gia trung lộc tài thượng tiến viên sinh thoa sĩ hoàng đại văn cơ tuyên đọc hào hoa nửa trần phố lô chia hoa
bác ngươi cho con gặp lại cho con thành tâm hòa lãng. Yeah.